sống này, giữa những con phố sáng đèn rực rỡ, giữa tiếng còi xe không ngừng nghỉ, giữa những dòng tin nhắn chưa kịp trả lời, có bao giờ bạn bất giác thở dài một hơi thật sâu và tự hỏi: tại sao cuộc đời mình lại cứ mãi trắc trở? Tại sao người khác sống nhẹ nhàng, còn mình thì luôn phải vật lộn trong khổ đau? Có lẽ bạn đã từng cố gắng rất nhiều. Bạn sống lương thiện, bạn làm việc chăm chỉ, bạn chưa từng làm hại ai. Vậy mà cuộc sống vẫn không ngừng thử thách bạn bằng những mất mát, tổn thương và thất vọng. Có khi bạn thấy mình như một chiếc lá nhỏ giữa cơn bão lớn, không biết bám víu vào đâu để được bình yên. Và rồi, trong những giây phút yếu lòng ấy, người ta thường buộc miệng than: chắc do số mình khổ. Số phận là một cụm từ vừa mơ hồ vừa nặng nề. Nó khiến con người ta buông tay, chấp nhận và thôi không đi tìm nguyên nhân nữa. Bởi vì nếu đã là số thì có thay đổi được gì. Nhưng Phật giáo không gọi đó là số phận, mà gọi là nghiệp lực. Và điều khác biệt nằm ở chỗ nghiệp thì có thể chuyển. Nếu bạn đang lắng nghe những dòng này, có lẽ đâu đó trong lòng bạn đang ẩn giấu một nỗi buồn. Có thể là chuyện gia đình, công việc, sức khỏe, hoặc chỉ đơn giản là cảm giác mệt mỏi với chính mình. Bạn khao khát một đời sống bình yên, an lạc và thịnh vượng, nhưng lại chưa biết bắt đầu từ đâu. Và bạn không đơn độc trong điều đó, bởi vì hầu hết chúng ta đều từng lạc lối trong mê cung của khổ đau, từng tưởng rằng phải sống mãi trong bóng tối. Nhưng như Đức Phật từng dạy, không ai sinh ra để đau khổ mãi mãi. Khổ chỉ là bài học, là con đường dẫn đến giác ngộ. Vậy thì hôm nay, xin mời bạn ngồi xuống, không cần nghi lễ, không cần cố gắng gồng lên, chỉ cần bạn cho phép chính mình được lắng nghe. Lắng nghe những sự thật nhẹ nhàng nhưng sâu sắc mà Đức Phật để lại. Lắng nghe để hiểu nghiệp là gì, vì sao ta khổ, và quan trọng hơn hết, làm thế nào để buông bỏ nghiệp nặng và đón nhận phước báo thật sự. Bởi vì nghiệp không phải là một bản án chung thân. Nó là kết quả của những gì ta từng gieo, và cũng là khởi đầu cho những gì ta có thể gieo lại. Mỗi suy nghĩ thiện lành, mỗi hành động tử tế, mỗi lần bạn quay về với chính mình đều là một bước nhỏ chuyển hóa nghiệp lực. Và phước báo không phải là thứ từ trên trời rơi xuống. Nó là sự hồi đáp của vũ trụ dành cho những ai biết tu sửa, biết nhìn lại, biết sống với lòng biết ơn và từ bi. Trong hành trình hôm nay, chúng ta sẽ không chỉ nói về nghiệp như một khái niệm trừu tượng. Chúng ta sẽ nhìn thẳng vào chính cuộc sống của mình với tất cả thương tổn, nỗi lo và cả những điều chưa thành hình, để hiểu rằng mọi thứ đều có nguyên nhân. Và khi hiểu được nguyên nhân, ta mới bắt đầu có quyền chọn lựa một con đường khác. Đó không phải là con đường đi tìm phép màu, mà là con đường trở về với nội tâm, nơi sự bình yên vẫn luôn tồn tại sẵn, chỉ là ta chưa biết cách chạm vào. Và khi bạn học được cách chuyển hóa nghiệp, là bạn đang dọn đường cho phước báu đến gần. Không phải phước báu của sự giàu sang vật chất, mà là phước báu của một tâm hồn thanh thản, một cuộc đời không gồng gánh, một trái tim biết thương yêu, buông bỏ và nhẹ nhàng bước qua mọi biến động. Hôm nay, xin mời bạn cùng tôi chậm lại một nhịp để nhìn sâu vào cuộc đời mình, không phán xét, không trách móc, chỉ đơn giản là hiểu và thương. Vì hiểu nghiệp là khởi đầu của sự tự do, và thương chính mình là bước đầu của chuyển hóa. Đây không chỉ là một video, mà có thể là cánh cửa đầu tiên dẫn bạn về với một phiên bản bình an, thảnh thơi và rạng ngời hơn của chính bạn. Hành trình bắt đầu từ đây. Nghiệp không phải là định mệnh, mà là cơ hội thức tỉnh. Trong cuộc sống này, có lẽ ai trong chúng ta cũng đã từng thở dài mà hỏi: tại sao mọi thứ lại xảy ra với mình? Tại sao người ta yêu thì được đáp lại, còn ta lại bị bỏ rơi? Tại sao người khác chỉ cần cố gắng một thì thành công đã gõ cửa, còn ta dù nỗ lực 10 phần vẫn trắng tay? Có phải vì số phận đã an bài cho ta một đời bất hạnh? Nhưng rồi, khi tìm đến lời dạy của Đức Phật, ta mới nhận ra một sự thật sâu sắc mà nhẹ nhàng. Trong đạo Phật, nghiệp không phải là định mệnh. Nó không phải là bàn tay vô hình sắp đặt sẵn cuộc đời ta. Nó càng không phải là sự trừng phạt. Nghiệp chỉ là kết quả, là tổng hòa của những hành động, lời nói và ý nghĩ mà chính ta đã gieo trồng, đã lặp đi lặp lại
không chỉ trong kiếp này mà còn từ vô lượng kiếp trước. Có người sinh ra đã ngậm thìa vàng, gia đình hạnh phúc, sức khỏe tốt, trí tuệ hơn người, mọi điều thuận lợi như gió xuôi buồm. Cũng có người mới lọt lòng đã phải chịu thiệt thòi, thân thể bệnh tật, nhà nghèo, cha mẹ chia lìa, cuộc sống trăm bề lận đận. Rồi ta nhìn vào sự khác biệt ấy, và có người buông một câu đầy hoài nghi: ông trời bất công. Nhưng Phật không gọi đó là trời. Phật gọi đó là nhân quả, là nghiệp lực. Và nghiệp như một dòng chảy, không bao giờ sai lệch. Gieo nhân nào thì sẽ gặt quả nấy, không sớm thì muộn, không kiếp này thì kiếp khác. Đức Phật từng dạy: muốn biết đời này ta đang sống ra sao, hãy nhìn vào những gì ta đã gieo. Muốn biết đời sau ta sẽ ra sao, hãy nhìn vào việc ta đang làm hôm nay. Câu nói ấy nhẹ nhàng nhưng lay động. Nó khiến ta thôi trách móc hoàn cảnh, thôi ganh tị với người khác, mà bắt đầu quay về để nhìn thẳng vào chính mình. Nếu bạn từng bị phản bội, từng đau khổ đến tận cùng, từng bị người thân quay lưng, hãy biết rằng nghiệp không phải là bản án. Nghiệp là một bài học, và mọi bài học dù đau đớn đều ẩn chứa cơ hội để bạn thức tỉnh. Cái người làm tổn thương bạn hôm nay có thể từng là người bạn làm tổn thương ở một kiếp nào đó. Sự cô đơn bạn gánh chịu có thể là hậu quả của những lơ là, vô tâm bạn từng gieo nơi người khác. Những lời cay đắng bạn phải nghe có thể là tiếng vọng trở lại của chính những lời vô minh bạn đã thốt ra từ xa xưa. Không ai trốn khỏi nghiệp, nhưng cũng không ai bị nghiệp cột trói mãi mãi. Nghiệp sinh ra từ hành động thì cũng có thể được chuyển hóa bằng hành động. Chúng ta không thể xóa được quá khứ, nhưng chúng ta có thể gieo lại một tương lai mới. Và sự chuyển hóa bắt đầu từ chính khoảnh khắc bạn nhận ra, hiểu rõ và chịu thay đổi. Khi ai đó làm bạn tổn thương, bạn có hai lựa chọn. Một là nuôi hận, đáp trả và lặp lại cái vòng luẩn quẩn của nghiệp cũ. Hai là buông bỏ, tha thứ và bắt đầu gieo nhân lành mới. Người mạnh mẽ nhất không phải là người thắng trong mọi cuộc tranh đấu, mà là người biết dừng lại trước khi nghiệp lực tiếp tục kéo dài. Trong Kinh Tăng Chi, Đức Phật từng kể rằng có một người trồng một hạt giống cây, và dù ông ta cầu nguyện hàng ngày, mong ra quả ngọt, thì kết quả vẫn là trái đắng. Vì sao? Vì cầu nguyện không thay đổi được nhân, chỉ hành động đúng đắn mới tạo ra quả tốt. Chúng ta cũng vậy, không phải cứ thắp hương, cầu xin, làm lễ là nghiệp xấu biến mất, mà chính là khi bạn thay đổi bên trong, sống chân thật hơn, biết yêu thương hơn, biết tha thứ và từ bi hơn, thì nghiệp mới bắt đầu tan. Có những nghiệp quá nặng như một tảng đá lớn, ta không thể dời đi ngay lập tức. Nhưng mỗi hành động thiện lành, mỗi lời tử tế, mỗi suy nghĩ trong sáng đều là một nhát cuốc nhỏ, dần dần làm vỡ vụn tảng đá ấy. Đó chính là quyền năng của con người trong đạo Phật. Không ai buộc bạn phải sống mãi trong khổ đau. Chỉ cần bạn đủ tỉnh thức, đủ kiên trì, đủ tâm nguyện chuyển hóa. Và nếu bạn đang lắng nghe những dòng này, thì có thể đó chính là dấu hiệu bạn đã sẵn sàng bước vào hành trình buông bỏ nghiệp nặng, đón nhận phước báu. Không phải phước báu từ đâu xa đến, mà là kết quả của sự tu tập, chánh niệm và lòng biết ơn nuôi dưỡng mỗi ngày. Bạn không cần hoàn hảo, chỉ cần thành thật với chính mình, mỗi ngày một chút. Học cách tha thứ cả người khác và chính bạn. Học cách sống thiện dù thế gian có lắm điều trái ngang. Và học cách tin vào nhân quả như tin vào mặt trời luôn hiện hữu, dù mây đen có che phủ bao nhiêu đi nữa. Bởi vì cuối cùng, cuộc đời không định đoạt bởi những gì xảy đến, mà bởi cách ta đáp lại chúng. Nghiệp không phải là định mệnh. Nghiệp là lời nhắc nhở rằng bạn có quyền thay đổi. Và thay đổi bắt đầu từ giây phút bạn nhận ra mình đang sống và muốn sống khác đi. Bạn đã sẵn sàng chưa? Chúng ta cùng đi một hành trình mới nhẹ nhàng nhưng đủ sâu sắc để chuyển hóa cả một kiếp người. Trì chú, niệm Phật, thiền định, gột rửa nghiệp chướng, dẫn lối bình an. Cuộc sống hôm nay đầy những âm thanh gấp gáp, xe cộ nối đuôi nhau, công việc chất chồng, điện thoại không ngừng báo tin. Nhưng giữa tất cả những xô bồ ấy, có bao giờ bạn tự hỏi tâm mình đang ở đâu? Mình có còn thở trong an nhiên, có còn sống như một con người,
hay chỉ đang tồn tại như một cỗ máy. Trong đạo Phật, Đức Thế Tôn dạy, khi tâm an, nghiệp sẽ nhẹ, khi tâm sáng, phước sẽ sinh. Điều này nghe có vẻ đơn giản, nhưng chính là chìa khóa để mở ra một đời sống nhẹ nhàng hơn, một hành trình chuyển hóa sâu sắc từ bên trong. Và 3 pháp thực hành thiết yếu, đó là trì chú, niệm Phật, thiền định, chính là những phương tiện mầu nhiệm để đưa ta quay về với sự trong sáng nguyên thủy nơi tự tâm. Trì chú là dòng năng lượng bảo hộ. Khi bạn trì một câu chú, dù là chú Đại Bi, chú Lăng Nghiêm, hay đơn giản là câu Mani Padme Hum, bạn đang kết nối với một dòng năng lượng thuần khiết từ chư Phật và Bồ Tát. Chú không phải là phép màu theo kiểu mê tín. Chú là tần số rung động giúp tịnh hóa tâm thức, dừng lại những vọng niệm miên man và thắp lên ánh sáng nơi sâu thẳm linh hồn. Mỗi lần trì chú là mỗi lần bạn đặt lại bước chân trên con đường tỉnh thức, là mỗi lần bạn nói với nghiệp xấu rằng tôi đang làm mới chính mình. Niệm Phật là giữ tâm không loạn. Niệm Phật không phải chỉ là gọi tên Ngài, đó là một cách giữ tâm khỏi trôi lăn vào quá khứ hay tương lai. Khi bạn niệm Nam Mô A Di Đà Phật, không phải Phật ở đâu xa, mà chính là bạn đang gọi lại tâm mình, gọi lại lòng từ, sự sáng suốt và khả năng tỉnh thức vốn có nơi mỗi người. Dù bạn niệm ra tiếng hay thầm lặng trong tâm, mỗi chữ Phật bạn niệm đều là một nhát chổi quét sạch bụi trần đang bám trên gương tâm. Cứ mỗi ngày dành ra từ 10 đến 15 phút, hoặc khi đang đi xe, đang rửa bát, đang ngồi một mình, hãy niệm Phật như hơi thở. Đừng chờ đến khi khổ mới bắt đầu, đừng đợi đến khi bệnh mới nhớ đến Pháp. Vì khi tâm còn sáng, đó chính là lúc dễ gieo phước nhất. Thiền định là lặng mà sâu, tĩnh mà sáng. Giữa bao nhiêu ồn ào, thiền là sự lặng yên, như giọt sương sớm động trên cánh lá, thanh khiết, nhẹ nhàng, nhưng đủ sức thấm sâu vào lòng đất khô cằn. Thiền không phải là ngồi yên cho đẹp, càng không phải để được cái gì. Thiền là trở về với chính mình, về với sự thật bên trong mà bao lâu nay ta đã lãng quên, rằng tâm ta vốn đủ đầy, vốn thanh tịnh, vốn không cần thêm gì để an. Chỉ cần bạn dành 15 phút mỗi ngày, ngồi yên, không phán xét, không trìu, mà chỉ đơn thuần nhìn lại tâm mình như đang quan sát một dòng sông chảy. Tất cả những lo lắng, sân giận, tổn thương sẽ từ từ nổi lên rồi trôi qua. Bạn không phải chiến đấu với chúng, bạn chỉ cần thấy rõ và buông ra. Dù bận rộn, hãy tìm lại cho mình một khoảng lặng. Ai cũng bận, nhưng bận không đồng nghĩa với bỏ quên tâm mình. Bạn có thể dành cả đời để làm việc, để kiếm tiền, để chạy theo mục tiêu, nhưng nếu không có một khoảnh khắc quay vào bên trong, thì tất cả chỉ là sự trôi dạt không điểm tựa. Chỉ cần 15 phút mỗi ngày trì chú, niệm Phật hoặc thiền định là bạn đang gieo một hạt giống an lành vào ruộng tâm. Bạn đang tưới mát mảnh đất đã khô cằn vì lo toan. Bạn đang nói với nghiệp cũ rằng tôi không chạy theo các vòng xoáy nữa, tôi đang trở về. Một giọt nước mỗi ngày cũng đầy bình. Đừng khinh thường một lần trì chú khi mệt mỏi. Đừng xem nhẹ một câu niệm Phật khi lo âu. Và đừng nghĩ rằng 15 phút ngồi thiền sẽ chẳng thay đổi được gì. Vì giống như một giọt nước rơi đều mỗi ngày, rồi một ngày kia chiếc bình trống cũng sẽ đầy. Tâm bạn cũng vậy, sẽ dần trong sáng, sẽ dần nhẹ nhàng, sẽ dần chuyển hóa những đau khổ sâu kín mà bạn tưởng chẳng bao giờ chạm tới được. Giữa thế giới đầy biến động, nơi tâm con người ngày càng bị kéo căng bởi bao nhiêu phiền não và vô minh, thì trì chú, niệm Phật, thiền định chính là 3 cánh cửa mở ra bình an. Không cần lên núi cao, không cần vào chùa sâu, chỉ cần ngay trong lòng thành phố, ngay trong phòng làm việc, giữa nhịp sống vội vã, bạn dừng lại, hít một hơi sâu, niệm một câu Phật, trì một câu chú, ngồi một phút tĩnh lặng là đủ để chạm vào sự mầu nhiệm. Vì khi tâm an, nghiệp sẽ nhẹ. Khi tâm sáng, phước sẽ sinh. Và ánh sáng ấy, bạn không cần đi tìm đâu xa, nó vốn đã ở sẵn bên trong bạn, chỉ chờ bạn quay về. Tập buông bỏ, tha thứ và biết ơn hành trình chữa lành và chuyển nghiệp. Trong cuộc đời, ai rồi cũng sẽ đôi lần bị tổn thương bởi một lời nói, một hành động, hay đơn giản là sự im lặng
từ người ta từng tin tưởng nhất. Có những vết thương không chảy máu, nhưng lại âm ỉ rỉ máu trong lòng ngày này qua tháng nọ. Có những cái tên ta đã không gọi nữa, nhưng mỗi lần nhớ đến vẫn khiến tim đau như một cái gai nhỏ bị quên sót trong vết cắt cũ. Và vì những đau ấy, nhiều người mang theo mình một gánh nặng không chỉ của ký ức mà còn là của hận thù, trách móc, oán giận. Chúng bám riết lấy tâm mình như rêu móc bám đá, không làm đá gãy vỡ, nhưng khiến đá nặng nề và lạnh giá. Vậy thì buông bỏ có phải là quên, tha thứ có phải là yếu đuối, biết ơn kẻ làm mình đau có phải là ngốc nghếch? Tha thứ không phải cho họ mà là cho chính mình. Có một sự thật mà không phải ai cũng sẵn lòng chấp nhận. Những người khiến ta tổn thương đôi khi chỉ là người đưa thư. Họ đến trao cho ta một bức thư nghiệp báo từ những điều ta từng gieo trong đời trước hoặc đời này, rồi rời đi. Nếu ta cứ ôm chặt lá thư ấy, oán trách người đưa, đau khổ vì những lời trong thư, thì chính ta đang từ chối đọc bài học mà vũ trụ đang gửi tới mình. Đức Phật từng dạy, oán thù không thể diệt oán thù, chỉ có tình thương mới diệt được oán thù. Đó là chân lý muôn đời. Khi bạn tha thứ, bạn không phủ nhận nỗi đau. Bạn chỉ đơn giản chọn không cho phép nỗi đau đó điều khiển đời mình thêm một giây phút nào nữa. Tha thứ là buông tay khỏi một cục than hồng bạn đang nắm chặt, không phải để người khác được tự do, mà để bạn không còn bỏng rát trong lòng. Biết ơn không phải vì họ xứng đáng, mà vì ta cần trưởng thành. Khi ai đó khiến ta khổ, điều tự nhiên là muốn tránh xa, muốn oán hận. Nhưng nếu nhìn sâu hơn, ta sẽ thấy họ đang dạy ta một bài học mà không ai khác có thể dạy. Người phản bội ta dạy ta bài học về tự trọng. Người lừa dối ta dạy ta tỉnh thức. Người rời bỏ ta dạy ta biết đứng vững một mình. Người làm ta đau dạy ta bài học về giới hạn và lòng từ bi với chính mình. Có những bài học rất đắt, nhưng đắt vì nó quý. Và chỉ khi biết ơn bài học đó, ta mới bước qua được nó với trái tim không còn đầy gai nhọn. Biết ơn không phải là để biện minh cho những điều sai, mà là để chuyển hóa chúng thành phân bón cho tâm hồn ta lớn lên. Buông bỏ không phải để mất, mà là để nhẹ. Nhiều người sợ buông vì nghĩ rằng nếu không nắm chặt, mình sẽ mất đi người đó, cơ hội đó, hoặc công bằng cho bản thân. Nhưng sự thật là thứ đáng thuộc về ta sẽ ở lại. Thứ không thuộc về ta, dù có nắm chặt cũng sẽ trượt khỏi tay. Buông bỏ không có nghĩa là từ bỏ. Buông là dừng việc cưỡng cầu những gì đã ngoài tầm kiểm soát, là nhẹ nhàng trả mọi thứ về đúng vị trí của nó, và cho phép tâm mình thảnh thơi giữa dòng đời vốn đầy sóng gió. Giống như một người lội qua sông, nếu cứ ôm mãi một tảng đá nặng, họ sẽ chìm. Chỉ khi buông, họ mới nổi. Chỉ khi nhẹ, họ mới qua được bờ bên kia, bờ của tự do, an lạc. Khi tha thứ và biết ơn trở thành thói quen nghiệp bắt đầu chuyển. Trong giáo lý nhà Phật, tha thứ, biết ơn và buông bỏ không chỉ là phẩm hạnh đạo đức, mà còn là pháp môn chuyển nghiệp. Bởi khi tâm bạn không còn oán, bạn không tạo thêm nghiệp sân. Khi tâm bạn đầy biết ơn, bạn gieo hạt giống của phước báu. Khi bạn buông, bạn đang xả chấp, đang hướng tâm về vô ngã. Và đó chính là con đường đến giải thoát. Mỗi lần bạn tha thứ là một lần nghiệp xấu cũ không bị nuôi lớn thêm. Mỗi lần bạn biết ơn là một lần tâm từ bi được tưới tẩm. Và mỗi lần bạn buông là một lần năng lượng nhẹ nhàng bắt đầu lưu chuyển trong đời sống bạn. Bắt đầu từ những điều nhỏ. Bạn không cần chờ đến khi hết giận mới tha thứ. Không cần phải đủ thánh thiện mới biết ơn. Và cũng không cần thấu suốt chân lý mới biết buông. Chỉ cần hôm nay bạn chọn không nói lời cay nghiệt với người từng làm bạn đau. Bạn chọn nhìn lại tổn thương xưa bằng ánh mắt trầm tĩnh hơn. Bạn chọn gửi một lời chúc thầm lặng đến người đã rời đi. Đó là một bước chuyển nghiệp, một bước nở hoa, một bước đi về phía bình an mà bạn vẫn tìm kiếm bấy lâu. Tóm lại, tha thứ là phước báu, biết ơn là minh triết, buông bỏ là giải thoát. Chúng ta không thể chọn ai bước vào cuộc đời mình, cũng không kiểm soát được hết những gì sẽ xảy ra. Nhưng ta có quyền chọn phản ứng thế nào với những gì đến và đi. Và trong sự lựa chọn đó, nếu bạn biết tha thứ để lòng nhẹ, biết ơn để tâm sáng,
buông bỏ để hồn được tự do, thì bạn đã đi được một quãng rất xa trên con đường chuyển nghiệp và trưởng thành tâm linh. Vì cuối cùng, người được chữa lành không phải ai khác mà chính là bạn. Khi buông nghiệp thì phước báu sẽ đến. Vậy, phước báu là gì? Có người nghĩ đó là tiền tài dư dả, nhà cao cửa rộng, xe sang lối lớn. Có người lại nghĩ đó là chức tước, danh vọng, được người đời nể trọng tung hô. Nhưng với một người đã từng trải qua đau khổ, từng đi qua những đêm dài mất ngủ, từng đối diện với cô đơn, bệnh tật và sự đổ vỡ của niềm tin, thì phước báu lại hiện ra một cách rất khác. Là một giấc ngủ yên lành, không mộng mị. Là một bữa cơm có tiếng cười của người thân. Là một tâm trí nhẹ nhàng, không còn đầy dằn vặt oán trách. Là một cuộc sống có ý nghĩa, không cần lớn lao, chỉ cần trọn vẹn. Buông nghiệp để tâm được thanh tịnh và phước báu có chỗ ngự vào. Bạn có từng thấy một ly nước đục không thể chứa được nước trong? Tâm chúng ta cũng vậy. Nếu còn chứa đầy nghiệp xấu, oán hận, ích kỷ, tổn thương chưa lành, thì dù có cầu mong bao nhiêu phước báu đi nữa cũng chẳng thể vào nổi. Phước giống như ánh nắng luôn hiện hữu. Nhưng nếu cửa sổ tâm hồn bạn còn phủ đầy bụi nghiệp, ánh sáng ấy không thể xuyên qua. Đức Phật dạy, tâm tịnh thì quốc độ tịnh. Khi tâm được tịnh hóa, thế giới bạn nhìn thấy sẽ trở nên sáng trong hơn. Nghiệp khi được buông xuống sẽ không còn là xiềng xích trói buộc bạn trong đau khổ luân hồi, mà chính là bệ đỡ cho sự tỉnh thức. Phước báu đầu tiên, một tâm hồn bình yên. Có bao nhiêu người ngoài kia có tất cả tiền tài, quyền lực, sắc đẹp, nhưng vẫn sống trong âu lo, bất an. Và có bao nhiêu người chẳng sở hữu gì lớn lao, nhưng mỗi đêm gối đầu nhẹ tênh, sống trọn từng khoảnh khắc bình dị. Bình yên không phải đến từ việc tránh hết sóng gió, mà là khi tâm bạn không còn bị gió thổi ngã. Một người từng biết sám hối, biết buông bỏ quá khứ, biết sống thiện lành sẽ dần nuôi dưỡng được nội lực vững chãi. Họ không còn chạy trốn nghiệp mà nhìn thẳng vào nó, chuyển hóa nó, và từ đó tâm họ dần trở nên tĩnh lặng như mặt hồ trong veo sau cơn giông. Đó là phước báu sâu sắc nhất, bình yên bên trong. Phước báu thứ hai, một gia đình êm ấm. Không ai sống hạnh phúc trong một mái nhà đầy tranh cãi, nghi kỵ, lạnh lẽo. Gia đình là nơi đầu tiên bạn học cách yêu thương, thứ tha, chịu đựng và trưởng thành. Nhưng nếu ta không biết buông bỏ những chấp trước, những lỗi lầm cũ, những khuyết điểm của người thân, thì gia đình mãi mãi chỉ là một mái che, chứ không phải là tổ ấm. Người có phước không phải là người được sinh ra trong gia đình hoàn hảo, mà là người biết tạo phước cho chính gia đình của mình. Biết hạ cái tôi, biết nói lời dịu dàng, biết nhường nhịn đúng lúc, biết khơi sáng niềm tin. Tất cả những điều nhỏ nhặt ấy là công đức quý báu, là những viên gạch dựng nên mái ấm đích thực. Phước báu thứ ba, một sức khỏe đủ đầy. Nhiều người chỉ thấy giá trị của sức khỏe khi đã mất đi. Nhưng Đức Phật dạy, sức khỏe là tài sản quý giá nhất. Không bệnh tật là một loại phước. Có đủ sức khỏe để sống, để làm việc, để chăm sóc bản thân và người thân, đó là một phước báu rất thực tế và đáng quý. Nghiệp có thể biểu hiện qua bệnh tật, nhưng nếu biết chuyển nghiệp bằng lối sống lành mạnh, bằng tâm từ bi, bằng việc tránh sát sinh, tránh sân hận, thì nghiệp bệnh có thể hóa giải. Thân khỏe là biểu hiện của tâm sáng. Người sống thuận với tự nhiên, thuận với luật nhân quả, là người đang gieo những hạt giống của sức khỏe bền lâu. Phước báu cuối cùng, một cuộc sống có ý nghĩa. Người có phước là người biết vì sao mình sống, không chỉ để kiếm tiền, để chạy theo kịp ai đó, để hơn thua danh phận, mà là để thực hiện sứ mệnh của linh hồn mình, dù lớn dù nhỏ. Là để sống một đời có ích, không hại mình, không hại người. Là để sống thiện, sống đẹp, sống như một ngọn đèn âm thầm nhưng không tắt. Một cuộc sống có ý nghĩa không cần được cả thế giới vỗ tay. Chỉ cần bạn biết rằng mỗi ngày trôi qua, bạn sống tốt hơn một chút so với hôm qua là đủ. Và đó là phước báu sâu lặng mà lâu dài. Và tất cả bắt đầu từ một việc đơn giản. Buông nghiệp. Buông không phải là buông xuôi. Buông là chọn gỡ rối, chọn làm sạch tâm hồn, chọn nhẹ nhàng đi tiếp. Bạn không thể nắm hai thứ cùng lúc, vừa nghiệp vừa phước. Bạn phải buông cái cũ thì cái mới mới vào.
Bạn phải xả bỏ đau khổ thì bình yên mới tìm đến. Bạn phải dọn sạch tâm thì phước báu mới có nơi dừng chân. Vậy, phước báu không phải là thứ được ban cho một cách ngẫu nhiên. Nó là kết quả tất yếu của một tâm hồn đã học được cách sống đúng, sống thiện, sống tỉnh thức. Và hành trình ấy bắt đầu từ việc buông nghiệp, sống thiện và mở lòng với cuộc đời. Bởi vì sau cùng, bạn không phải là kết quả của quá khứ, mà là người đang viết tiếp tương lai của chính mình, bắt đầu từ ngay giây phút này. Khi nghiệp nặng được buông, khi tâm được thanh lọc, cuộc đời bạn sẽ chuyển mình. Cuộc đời là một hành trình dài, đầy thăng trầm và thử thách. Ai trong chúng ta cũng từng trải qua những nỗi đau, sự mất mát, những khoảnh khắc tuyệt vọng và cả những vết thương lòng tưởng chừng không thể nào lành lại. Nhưng khi nghiệp nặng được buông, khi tâm được thanh lọc, một sự chuyển hóa kỳ diệu sẽ xảy ra và bạn sẽ nhận ra rằng cuộc đời mình có thể thay đổi hoàn toàn, không còn sợ cô đơn. Một trong những cảm giác đau đớn nhất mà con người có thể trải qua chính là cô đơn. Cô đơn không chỉ là thiếu vắng người bên cạnh, mà là cảm giác lạc lõng trong chính bản thân mình, cảm giác không có ai hiểu và chia sẻ. Có những lúc cô đơn làm ta cảm thấy bị bỏ rơi, thất vọng về bản thân và cả thế giới. Nhưng khi bạn buông bỏ nghiệp cũ, khi lòng không còn bị trói buộc bởi quá khứ, khi những vết thương trong tâm hồn đã được lành lại, cô đơn không còn là nỗi sợ hãi. Bạn bắt đầu nhận ra rằng cô đơn chỉ là một trạng thái tạm thời và nó không phải là điều đáng sợ. Thực ra, chính trong những giây phút cô đơn ấy, bạn mới thực sự được sống với chính mình, tìm lại sự an tĩnh và hiểu rõ hơn về bản thân. Khi nghiệp không còn gánh nặng, bạn sẽ thấy mình không còn sợ hãi việc một mình. Bạn sẽ cảm nhận được sự bình yên nội tại, hiểu rằng thật ra cô đơn chỉ là một phần của quá trình trưởng thành. Cảm giác an lạc không đến từ sự hiện diện của người khác, mà đến từ sự hài hòa trong tâm hồn mình. Không còn ghét ai. Khi tâm hồn còn vướng bận với những oán hận, sự ghét bỏ, những thù hận, cuộc đời sẽ trở nên u ám và đầy nặng nề. Ghét bỏ người khác không làm cho bạn mạnh mẽ hơn, mà chỉ làm tâm hồn bạn thêm mệt mỏi và đau khổ. Nghiệp sẽ khiến bạn quay quắt trong những suy nghĩ tiêu cực và tự làm khổ chính mình. Nhưng khi bạn buông bỏ những suy nghĩ đó, khi tâm được thanh lọc, bạn sẽ thấy rằng không ai xứng đáng để bạn ghét. Mỗi con người đều có câu chuyện của riêng họ, và đôi khi những hành động tổn thương đến bạn chỉ là kết quả của những nghiệp lực mà họ cũng đang gánh chịu. Bạn bắt đầu nhìn nhận mọi chuyện từ một góc nhìn khác, không phải là sự chỉ trích hay phán xét, mà là sự cảm thông và hiểu biết. Với tâm thanh tịnh, bạn sẽ không còn thấy sự thù hận là điều cần phải giữ lại. Bạn sẽ hiểu rằng buông bỏ sự oán giận là chìa khóa để giải phóng tâm hồn, để tâm được tự do. Khi bạn không còn ghét ai, bạn mới thực sự cảm nhận được sự nhẹ nhõm trong lòng và thấy được sự bình yên, không phải chỉ trong mình bạn, mà trong cả mối quan hệ với những người xung quanh. Không còn trách đời, trách móc cuộc đời, trách móc hoàn cảnh, hay thậm chí trách chính mình là một điều rất dễ dàng làm trong những lúc khó khăn. Nhưng chính những suy nghĩ ấy sẽ giữ bạn mãi trong vòng luẩn quẩn của khổ đau. Bạn sẽ không thể tiến về phía trước khi cứ mãi quay lại nhìn những điều đã qua, oán trách những điều không thể thay đổi. Khi nghiệp nặng được buông, khi tâm được thanh lọc, bạn sẽ hiểu rằng mọi thứ đều có lý do. Bạn sẽ nhận ra rằng cuộc sống không phải lúc nào cũng công bằng, nhưng mọi sự đều có nhân duyên của nó. Những khó khăn, những thử thách mà bạn đã trải qua chính là cơ hội để bạn trưởng thành, để bạn học được những bài học quý giá mà không có cách nào khác có thể dạy bạn được. Đức Phật đã dạy, mọi thứ đều là kết quả của những gì bạn đã làm trước đó. Nghiệp không phải là sự trừng phạt, mà là cơ hội để bạn học cách vươn lên, học cách tha thứ và học cách buông bỏ. Khi bạn hiểu và chấp nhận được điều này, bạn sẽ không còn trách đời. Bạn sẽ không còn nhìn cuộc sống như một cuộc chiến, mà là một hành trình để trưởng thành, để nhận ra bản chất thực sự của mình. Bạn không còn là nạn nhân, mà là người làm chủ cuộc đời mình. Khi bạn chấp nhận rằng mọi sự đều có lý do, khi bạn buông bỏ những nghiệp chướng đang giữ bạn lại, khi tâm bạn được thanh lọc và mở rộng, bạn sẽ nhận ra rằng
bạn chính là người làm chủ cuộc đời mình. Không còn là người chịu đựng số phận hay những hoàn cảnh éo lê. Bạn trở thành người làm chủ mỗi suy nghĩ, mỗi hành động và mỗi quyết định trong cuộc sống. Với sự hiểu biết sâu sắc về nghiệp và nhân quả, bạn sẽ không còn cảm thấy mình là nạn nhân của cuộc đời. Bạn sẽ biết rằng mỗi hành động trong quá khứ của bạn đều có thể thay đổi trong hiện tại, và mỗi suy nghĩ trong hiện tại sẽ định hình tương lai của bạn. Bạn có thể thay đổi được mọi thứ nếu bạn biết cách buông bỏ, sống chân thành và trọn vẹn với chính mình. Cuộc sống sẽ không còn là chuỗi ngày vô vọng, mà là một hành trình tiến về phía trước với sự tự tin và niềm tin vào chính mình. Bạn sẽ không còn bị cuốn theo những biến cố ngoài tầm kiểm soát, mà sẽ là người tạo ra những thay đổi trong chính cuộc đời mình. Khi nghiệp nặng được buông, khi tâm được thanh lọc, bạn sẽ thấy mình trở nên nhẹ nhàng, tự tại và bình an. Bạn không còn sợ cô đơn, không còn ghét ai, không còn trách đời, và hơn hết, bạn trở thành người làm chủ cuộc đời mình. Hành trình này không dễ dàng, nhưng đó là con đường duy nhất giúp bạn tìm được sự an lạc chân thật, sự tự do trong tâm hồn và một cuộc sống trọn vẹn. Con đường giải nghiệp để an vui thịnh vượng. Cuộc sống này dẫu có lắm chông gai và thử thách, nhưng nếu nhìn dưới ánh sáng của trí tuệ Phật giáo, mọi điều đều có thể chuyển hóa. Những ai hiểu rõ về nghiệp sẽ không sợ hãi trước những khó khăn trong cuộc sống, mà sẽ thấy đó là những cơ hội để tu sửa, để thay đổi và để giải thoát. Đức Phật từng dạy rằng người thông minh sửa lỗi, người trí tuệ chuyển nghiệp. Và con đường để chuyển nghiệp không phải là những phép màu hay sự may mắn ngẫu nhiên, mà là một hành trình dài của sự kiên trì, tinh tấn và thành tâm. Nếu bạn đang cảm thấy cuộc sống của mình ngập tràn khó khăn, nếu bạn đang bị ám ảnh bởi những vết thương lòng hay những điều không như ý, thì giải nghiệp chính là con đường giúp bạn chuyển hóa những điều xấu thành những phước lành. Nhưng con đường ấy không phải lúc nào cũng dễ dàng. Nó đòi hỏi bạn phải chân thành, kiên trì và hiểu biết về những nguyên lý cơ bản của nhân quả. Bắt đầu từ những hành động nhỏ. Có thể bạn sẽ nghĩ rằng việc thay đổi một đời người là một điều khó khăn và xa vời. Nhưng giải nghiệp bắt đầu từ những hành động nhỏ bé, nhưng đầy ý nghĩa trong đời sống hàng ngày. Mỗi bước đi, mỗi suy nghĩ, mỗi hành động của bạn đều là những hạt giống gieo vào vườn nghiệp của chính mình. Và nếu bạn biết cách gieo những hạt giống tốt, thì chính bạn là người sẽ gặt hái được mùa quả ngọt. Một lời xin lỗi. Lời xin lỗi không chỉ là một phép lịch sự, mà là một hành động giải phóng bạn khỏi những ràng buộc của oán hận, sửa chữa những lỗi lầm và làm lành những vết thương đã gây ra. Khi bạn xin lỗi, không chỉ là bạn hòa giải với người khác, mà chính bạn cũng đang hòa giải với chính mình, không còn bị ám ảnh bởi sự dày vò của lương tâm. Đó là một hành động chuyển hóa nghiệp ngay từ trong tâm hồn. Một niệm Phật trì tâm. Mỗi niệm Phật là một nhịp thở của lòng từ bi, là một bước đi trong sự an lạc và thanh tịnh. Niệm Phật không phải chỉ là lời nói suông, mà là một hành động tâm linh, giúp bạn kết nối với chân tâm, với những giá trị cao đẹp và những phước báu vô tận. Khi tâm bạn thanh tịnh, bạn sẽ thấy mọi chuyện trở nên dễ dàng hơn, những khó khăn trở nên nhẹ nhàng hơn, và đặc biệt là bạn sẽ giải thoát khỏi những trói buộc và của nghiệp lực. Một hành động tử tế. Cuộc sống không thiếu những thử thách và khó khăn, nhưng chúng ta hoàn toàn có thể đối mặt với chúng bằng tấm lòng thiện lành. Một hành động tử tế có thể đơn giản là giúp đỡ ai đó trong lúc họ khó khăn, hay đơn giản chỉ là một nụ cười với người bạn chưa từng gặp. Những hành động nhỏ ấy sẽ gieo vào lòng người những hạt giống tốt đẹp, và điều kỳ diệu sẽ xảy ra khi bạn không chỉ giúp đỡ người khác, mà còn giúp chính mình thoát khỏi những ác nghiệp đã gieo. Một suy nghĩ trong sáng. Nghiệp không chỉ tạo ra từ hành động, mà còn từ suy nghĩ. Chính vì thế, bạn hãy tập quản lý suy nghĩ của mình, không để chúng bị cuốn theo những cảm xúc tiêu cực như giận hờn, thù oán hay ganh tị. Thay vào đó, hãy rèn luyện cho mình những suy nghĩ tích cực, những suy nghĩ trong sáng, hướng về sự tốt đẹp và an lạc. Khi tâm hồn bạn trong sáng, mọi vấn đề sẽ trở nên dễ dàng giải quyết, và bạn cũng sẽ cảm nhận được những phước báu tự nhiên đến với mình. Kiên trì là ánh sáng ở cuối con đường. Những hành động nhỏ này không thể thay đổi cuộc đời bạn ngay lập tức,
Nhưng nếu bạn kiên trì, nỗ lực mỗi ngày, bạn sẽ thấy rằng nghiệp lực của mình sẽ được chuyển hóa. Điều này giống như việc bạn chăm sóc một khu vườn, bắt đầu từ những hạt giống bé nhỏ, từ những bước đi đầu tiên, rồi dần dần vươn lên thành một cây lớn, cho hoa kết trái. Chuyển hóa nghiệp là một hành trình dài, không phải việc của một sớm một chiều. Nhưng nếu bạn kiên trì và kiên định trên con đường này, bạn sẽ thấy ánh sáng ở cuối con đường. Đó là ánh sáng của sự thảnh thơi, khi bạn không còn bị đè nặng bởi những suy nghĩ và cảm xúc tiêu cực. Đó là ánh sáng của sự bình yên, khi bạn không còn bị cuốn vào những xung đột và lo toan trong cuộc sống. Và đó là ánh sáng của phước báu, khi bạn biết rằng những việc tốt mà mình làm hôm nay sẽ đem lại những kết quả tốt đẹp trong tương lai. Sống đời an vui, thịnh vượng. Phước báu không phải là điều gì huyền bí hay ngoài tầm với. Phước báu chính là kết quả của những hành động từ bi, của những suy nghĩ thiện lành và của một tâm hồn trong sáng. Nếu bạn biết gieo trồng những hạt giống tốt, bạn sẽ nhận lại những quả ngọt. Vì vậy, con đường chuyển nghiệp không phải là con đường khó khăn hay gian nan. Đó là con đường của trí tuệ và tình yêu thương. Khi bạn bắt đầu từ những hành động nhỏ như một lời xin lỗi, một niệm Phật trì tâm, một hành động tử tế hay một suy nghĩ trong sáng, bạn đang tạo ra những nền tảng vững chắc cho cuộc sống an vui, thịnh vượng trong tương lai. Và rồi, khi bạn nhìn lại, bạn sẽ nhận ra rằng cuộc đời bạn không phải là kết quả của may mắn, mà là kết quả của những công đức bạn đã tích lũy, của những hành động nhỏ bé nhưng vô cùng mạnh mẽ. Vậy, hãy bắt đầu ngay hôm nay, bởi vì mỗi ngày đều là một cơ hội để bạn thay đổi, để chuyển hóa nghiệp và để sống cuộc đời an vui, thịnh vượng mà mình xứng đáng.